vào nhà bác Ngọc trực tiếp. Vâng. Xong rồi mình sẽ đến chùa xong. Không tiện được lắm. Khâm Thiên này mà. Muốn về rẽ trái, xong quay đầu xã Đàn. Ao vòng lại. Chỗ này là do rẽ luôn. Nó không ạ. Chỗ này nó mấy lần nó lên báo mà. Thôi mình phải đăng ký trước. Đăng ký trước mình quay lại sau. Trên thì được rẽ trái. Khi họ không tính được hết cái bọn đặt đèn, nhiều khi nó không tính hết. Nhiều khi cái ngã tư nó quá lớn ấy, nhưng mà nó không đặt được cái đèn vàng, nó không đặt được cái đèn vàng, nó nhiều ga. Khi vào ngã tư rồi người ta chỉ còn 1-2 giây coi như nó nằm đèn đỏ luôn ở trong ngã tư luôn. Nó quá nhanh. Không hiểu là nó vô tình hay là nó không để ý. Như cái chỗ này thì ạ, bên này nó làm cái rẽ này đấy, mà đường rẽ to tướng này, ông nào mà đỗ vào đường này mà đi thẳng là cũng bị phạt luôn, rất là khó. Như là đánh ra đây xong lại cong vào kia. Xong lại cong vào. Cho nên là tốt nhất là phải làm cả cái đi thẳng và được rẽ vào đấy để chắc là đâu.
gặp Lipton nhiều lắm nhá. Mà ấn tượng Lipton ít thôi. Bản thân Phúc là Lipton. Vâng. Bây giờ ngay cái chiều tối mùng 1 nó đông lắm rồi. Trước là chiều ngày 1 gần như toàn bộ ngày 1 lại vào. Chiều mai là bắt đầu mở hàng. Bây giờ gửi xe nó dễ hơn. Tìm cách gửi Thằng gần. này khi người ta về hết rồi.